Tổ chức giáo dục EAS Việt Nam được xem như Đại học West Point Việt Nam là cơ sở giáo dục quốc tế đầu tiên trên thế giới theo chuẩn IHHRM G23.0 toàn cầu, nhằm tạo ra một nhân lực cấp cao toàn cầu chất lượng và đẳng cấp quốc tế, có dáng vóc của một người mẫu, sức khỏe của một vận động viên Olympic, trí tuệ của một học giả, tài ăn nói như một triết gia, cư xử như một chuyên gia tâm lý. EAS Việt Nam cung cấp các chương trình đào tạo quản trị sau đại học quốc tế, quản trị đại học quốc tế với 13 chuyên ngành đào tạo bằng tiếng Anh hoặc tiếng Việt, chương trình đào tạo đặc nhiệm quản trị quốc tế, các chương trình đào tạo nhân lực cấp cao quốc tế, chương trình đào tạo lãnh đạo và quản trị quốc tế, các chương trình quản trị trực tuyến cho công dân toàn cầu. Ngoài ra, EAS Việt Nam còn cung cấp chương trình tuyển chọn và đào tạo lãnh đạo trẻ toàn cầu ILP đầu tiên tại Việt Nam cho các nước trên thế giới. EAS Việt Nam là nơi đầu tiên và duy nhất huấn luyện ra các nhà quản trị chuyên nghiệp cấp cao quốc tế với chuẩn IHHRM G23.0 toàn cầu. Cho dù bạn có xuất phát điểm là gì, thì EAS Việt Nam đều có thể giúp bạn trở thành khác biệt và đẳng cấp toàn cầu với các chương trình khắt khe toàn diện được ví như Đại học West Point ngay tại Việt Nam. Nơi đầu tiên có mô hình tuyển sinh phá bỏ các phương thức tuyển sinh truyền thống. Học sinh có thể học chương trình quản trị đại học quốc tế ngay khi là học sinh trung học phổ thông mà không cần một kỳ tuyển sinh đại học hình thức đầy tốn kém và mệt mỏi bởi chuẩn đào tạo toàn cầu mới vượt xa với các quy tắc thông thường. EAS Việt Nam là nơi của những nhà quản trị quốc tế rèn luyện và thách thức với mô hình như một học viện quốc tế về nhân lực cấp cao với các mô đun học khác biệt và hệ thống tín chỉ quốc tế nhằm tạo ra tư duy, hành vi và chuyên môn của các nhà quản trị chuyên nghiệp không chỉ của Việt Nam mà còn của quốc tế. Nơi duy nhất bạn được học thật, làm thật, tạo ra giá trị thật ngoài mong đợi. Sinh viên của EAS Việt Nam được làm quen với môi trường thật của doanh nghiệp ngay từ ngày đầu tiên. Môi trường quốc tế năng động chuyên nghiệp sẽ xóa bỏ các thói quen xấu, hình thành các kỹ năng toàn cầu giúp người học sau khi tốt nghiệp sẽ hòa nhập ngay vào công việc. Nơi có môi trường năng động, học viên của EAS Việt Nam được làm việc với các chuyên gia chuẩn quốc tế và hệ thống mentoring toàn cầu xóa bỏ mọi ranh giới về địa lý. Bên cạnh đó, việc EAS Việt Nam trao đổi thông tin học thuật với các tổ chức và nhà khoa học quốc tế đã xóa bỏ mọi ranh giới về thói quen làm việc, sự khác biệt về học thuật, thậm chí cả về ngôn ngữ và văn hóa. Nơi mà học thuật và thực tế là một, với phương châm 75% thực tế thực hành giúp cho người học kiểm chứng được khối kiến thức được trang bị vượt xa các tiêu chuẩn đào tạo thông thường. Bên cạnh đó, chuyên gia nghiên cứu trực tiếp giảng dạy và cùng điều hành tổ chức, giúp làm tăng hiệu quả thay đổi bạn trong từng buổi học. Nơi công nghệ đào tạo giúp bạn như hổ thêm cánh sẽ thay đổi bạn và đưa bạn vươn xa với mục tiêu nghề nghiệp. Nơi bạn chắc chắn sẽ tìm lại chính mình. Bằng hệ thống trợ giúp học thuật đặc biệt và chương trình cố vấn, tư vấn chiến lược giúp bạn là chính mình trong một tương lai không xa. Là tổ chức giáo dục tư nhân đầu tiên cấp các học bổng quốc tế cho công dân toàn cầu, EAS Việt Nam có các chương trình học bổng thường niên trị giá hàng trăm nghìn đô la cho sinh viên Việt Nam và công dân khối AEC, PC, TPP cho những nỗ lực xóa bỏ ranh giới nguồn nhân lực Việt Nam với quốc tế. Nơi duy nhất tại châu Á Thái Bình Dương dạy tích hợp môn học. Tại EAS Việt Nam, các môn học được xây dựng trên hệ ma trận kỹ năng và năng lực nhân lực với chuẩn quốc tế IHHRM G23.0 đầu tiên toàn cầu, giúp người học loại bỏ được những môn học và cách học nhàm chán, hình thành nên những kỹ năng đẳng cấp tạo sự khác biệt. Nơi ra đời chương trình đào tạo đặc nhiệm quản trị duy nhất tại châu Á Thái Bình Dương. Lần đầu tiên, người học được rèn luyện và thách thức bản năng sinh tồn, khơi gợi những ý tưởng sáng tạo dù nhỏ nhất. Nơi có tỷ lệ học viên bị đuổi học cao nhất trên thế giới. Các EAS cho dù không tốt nghiệp hay bị đuổi học cũng là nguồn nhân lực cao cho những tổ chức doanh nghiệp trong nước và quốc tế. EAS Việt Nam vì một Việt Nam ngang tầm thế giới và bình đẳng học thuật.